Trong cuộc đời này, thứ khiến ta đau nhất chưa hẳn là mất, mà là không buông được những thứ đã nên buông. Có những người bước vào đời ta như định mệnh, rồi rời đi như một bài học. Ta không trách họ, nhưng ta trách trái tim mình. Vì cứ níu, cứ đợi, cứ hy vọng, chúng ta thường lầm tưởng rằng càng yêu nhiều, càng giữ chặt thì càng không mất. Nhưng sự thật lại ngược lại, càng bám víu càng đau, càng cố giữ càng mất đi. Video hôm nay không để dạy bạn cách quên một người, cũng không dạy bạn cách làm sao để yêu cho ít khổ, mà là một lời gieo duyên, một nhịp gõ cửa nhẹ vào trái tim bạn, rằng đôi khi buông bỏ không phải là từ bỏ, mà là buông xuống nghiệp lực để trút đi gánh nặng, là để tâm bạn được thanh thản và phước báu mới được có cơ hội bước vào đời. Nếu bạn đang tổn thương, đang loay hoay trong một mối quan hệ không gọi được tên, hãy dừng lại một chút, nghe bằng cả trái tim. Biết đâu bạn sẽ tìm được một chiếc chìa khóa để mở cánh cửa giải thoát cho chính mình. Con người ta thường nghĩ rằng những gì hủy hoại mình là những thứ đến từ bên ngoài, một người phản bội, một biến cố cuộc sống, một mất mát đau đớn. Nhưng có một thứ hủy hoại chúng ta âm thầm, từng chút một, từng ngày một, mà phần lớn không ai nhận ra. Phiền não. Phiền não không ồn ào, nó không la hét hay gào khóc. Nó chỉ ngồi đó như một đốm lửa nhỏ trong tâm. Mỗi khi bạn sân si, nó được tiếp thêm củi. Mỗi khi bạn so sánh, ganh ghét, đố kỵ, nó lớn thêm một chút. Mỗi khi bạn tự trách, dằn vặt, oán than, nó rực cháy lên một lần nữa. Và đến một lúc nào đó, bạn không còn nhận ra mình nữa. Bạn hay cáu gắt, hay lo lắng, hay buồn bã, hay tổn thương. Bạn nhìn đâu cũng thấy sai, thấy đời bất công, thấy người bạc bẽo. Đó là lúc phiền não đã trở thành chủ nhân trong tâm bạn. Phiền não đến từ đâu? Từ tham. Khi ta muốn nhiều hơn những gì mình cần, khi lòng không bao giờ thấy đủ. Từ sân. Khi mọi thứ không diễn ra như ý, ta nổi giận, oán trách cuộc đời, trách người, trách cả số phận. Từ si. Khi ta không hiểu nhưng vẫn cố chấp, khi ta mù mờ nhưng vẫn khăng khăng mình đúng. Ba gốc rễ ấy: tham, sân, si, giống như ba cội rễ độc mọc trong khu vườn tâm hồn. Nếu không nhổ tận gốc, cây phiền não sẽ lớn lên từng ngày, quấn chặt lấy mọi niềm vui, mọi hạnh phúc, mọi mối nhân duyên tốt đẹp. Mà lẽ ra bạn có thể có phiền não không tự nhiên sinh ra. Nó được nuôi lớn bởi sự lặp đi lặp lại của những cảm xúc không được chữa lành. Một cơn giận hôm nay, nếu không được nhìn thấu, sẽ trở thành một vết hằn ngày mai. Một sự oán trách hôm nay, nếu không được buông bỏ, sẽ trở thành khối u trong tim ngày sau. Phiền não hủy hoại điều gì? Hủy hoại tâm tánh hiền lành. Có những người từng rất hiền, từng hay cười, từng biết cảm thông, nhưng sau vài biến cố, vài lần tổn thương, vài người làm họ thất vọng, họ dần trở nên lạnh lùng, phòng thủ, thậm chí cay nghiệt. Không phải họ xấu đi, mà là phiền não đã thay họ sống cuộc đời đó, làm mờ trí tuệ. Người nhiều phiền não thì nhìn gì cũng sai, thấy người tốt cũng nghi ngờ, thấy cơ hội cũng sợ hãi, thấy hạnh phúc cũng lo lắng sẽ mất. Trí tuệ không thể sinh ra trong một tâm hồn bị che mờ bởi khói bụi phiền não. Mất đi các mối quan hệ tốt đẹp khi tâm bất an, lời nói bất ổn, hành động bất nhất, ai ở gần cũng mỏi mệt. Bạn có thể là người sống rất thật, rất tình cảm, nhưng nếu không biết giữ tâm trong sạch, phiền não sẽ khiến bạn đẩy người thương mình ra xa, lúc nào chẳng hay, gây bệnh cho thân và tâm. Khoa học hiện đại đã chứng minh căng thẳng kéo dài phá hủy hệ miễn dịch, gây mất ngủ, tăng huyết áp, trầm cảm, rối loạn lo âu. Còn Phật Pháp đã dạy từ ngàn xưa, phiền não là chất độc tâm thức. Nó ngấm dần như nước thấm vào đá, một ngày đá cũng nứt. Huống chi là thân người, làm biến đổi tướng mạo, hủy hoại vận mệnh. Người thường ôm sân si, gương mặt ngày càng cứng cỏi, ánh mắt luôn hằn lên sự mệt mỏi, nụ cười hiếm hoi và gượng gạo tướng thay. Tâm đổi, vận mệnh theo đó mà trôi dạt. Vậy phải làm gì? Bạn không cần phải trốn vào rừng sâu, cũng chẳng cần gõ cửa những ngôi chùa cao vút tận mây xanh. Giải thoát không nằm ở xa,
mà nằm ở chỗ bạn có đủ tỉnh thức để quay về bên trong không. Hãy bắt đầu bằng chánh niệm, tức là biết mình đang nghĩ gì, nói gì, làm gì. Hãy quan sát tâm mình như người đứng bên bờ sông, thấy dòng nước trôi qua nhưng không nhảy xuống. Mỗi lần phiền não dấy lên, đừng chạy trốn, cũng đừng nuông chiều, mà hãy nhìn thẳng vào nó, mỉm cười và nói: ta nhận ra ngươi rồi. Khi bạn hiểu phiền não là gì, từ đâu đến, hủy hoại điều gì, bạn sẽ không còn để nó dẫn dắt bạn nữa. Bạn sẽ không nổi giận vì chuyện nhỏ, không tổn thương vì một lời nói vô tình, không oán hận vì một người rời đi. Lời nhắn cuối cùng: đừng để một đốm lửa nhỏ thiêu cháy cả đời mình. Phiền não, suy cho cùng, chỉ là một trạng thái tạm thời của tâm. Nó không phải là bạn, nó không phải là cuộc đời bạn. Đừng để nó quyết định vận mệnh, nhân duyên và hạnh phúc của bạn. Hãy học cách dập tắt đốm lửa ấy bằng sự hiểu biết, bằng từ bi và bằng lòng tỉnh thức. Bởi vì một khi tâm bạn tỉnh, đời bạn sẽ sáng, và nơi không có phiền não chính là cõi an lạc ngay giữa trần gian này. Vậy, vì sao buông bỏ phiền não sẽ tạo ra phước báo? Trong đời sống này, có những thứ càng buông, ta càng mất, nhưng cũng có những thứ càng buông lại càng được. Phiền não là một trong những thứ như vậy. Chúng ta thường nghĩ rằng phước báo đến từ việc làm thiện, bố thí, giúp người. Đúng, nhưng chưa đủ. Phước báo còn đến từ một điều rất nhỏ nhưng sâu sắc: sự buông bỏ phiền não trong từng khoảnh khắc của đời sống. Bởi vì mỗi lần bạn buông bỏ được một cơn giận là bạn đã không gieo ra một lời nói làm tổn thương. Mỗi lần bạn nhịn được một cơn sân là bạn đã không tạo thêm nghiệp báo với người khác. Mỗi lần bạn biết lùi lại một bước trong một cuộc tranh cãi là bạn đã giữ lại được một mối duyên lành thay vì đẩy nó xuống vực sâu. Buông phiền não là dừng lại bánh xe của nghiệp, mà dừng được nghiệp chính là đang chuyển nghiệp. Chuyển nghiệp chính là đang tạo phước. Có những người sống cả đời không sát sinh, không trộm cắp, không hại ai, nhưng lúc nào cũng sống trong phiền não, giận dữ, ghen tị, ganh ghét. Họ không hiểu vì sao mình sống tốt mà đời vẫn nhiều khổ đau. Nhưng họ không biết rằng chính những cảm xúc độc hại mà họ nuôi trong lòng mỗi ngày mới là thứ âm thầm phá hết phước báu của họ. Phiền não là thứ rò rỉ phước báu nhanh nhất, giống như một bát nước đầy mà bạn cầm đi trên con đường dằn xóc. Nếu bạn không giữ tâm tĩnh lặng, chỉ cần một cú va chạm nhỏ, nước sẽ trào ra, mất mát dần dần. Phước báu cũng vậy, nó không mất vì bạn làm ác, mà đôi khi mất chỉ vì bạn để cho phiền não bốc lên quá nhiều. Buông bỏ phiền não không có nghĩa là bỏ mặc, là yếu đuối. Buông là một hành động mạnh mẽ của người hiểu rõ bản chất cuộc đời. Buông là vì bạn không muốn mang theo những gánh nặng không cần thiết. Buông là vì bạn biết giữ làm gì một cục lửa trong tay khi chính nó đang đốt cháy lòng bàn tay mình. Khi bạn buông giận, bạn giữ lại hòa khí. Khi bạn buông oán, bạn mở ra lòng từ. Khi bạn buông ghen tị, bạn thắp sáng niềm tin vào hạnh phúc của mình. Và chính những điều đó là phước báu. Phước báu không phải là của cải. Phước báu là một năng lượng hiền lành bao quanh bạn, khiến người ta yêu mến bạn, khiến cuộc đời đối xử nhẹ nhàng với bạn. Phước báu là ánh sáng, khiến bạn đi qua giông tố mà không bị cuốn trôi. Là bàn tay đỡ bạn khi bạn ngã xuống. Là nụ cười vô hình của nghiệp lành khi bạn gieo đúng hạt giống. Một người càng nhẹ tâm, phước càng sâu dậy. Một người càng bớt phiền não, vận mệnh càng sáng dần. Cho nên, khi bạn chọn buông bỏ phiền não, bạn không đang mất đi điều gì cả. Bạn đang cho chính mình một món quà lớn lao, món quà của sự an yên, của nghiệp lành, của tướng tốt, trí sáng và lòng từ dạt dào. Tâm bạn chính là ruộng phước. Mỗi suy nghĩ thiện lành là một hạt giống. Mỗi lần bạn buông bỏ được một gánh nặng là bạn đang vun bón thêm cho khu vườn ấy. Và một ngày nào đó, khi bạn nhìn lại, bạn sẽ thấy chính nhờ buông bỏ mà cuộc đời bạn mới trổ hoa. Trong đời, có những nỗi đau ta không thể hiểu nổi vì sao lại đến với mình. Tại sao mình sống tử tế mà lại bị phản bội? Tại sao mình luôn nỗ lực nhưng cuộc sống vẫn chật vật? Tại sao người mình thương lại rời bỏ mình? Tại sao mình hay bệnh, hay buồn, hay lạc lõng đến vậy? Không phải vì bạn không tốt, mà có thể bạn đang trả nghiệp.
Nghiệp là tất cả những gì bạn từng gieo bằng hành động, lời nói và suy nghĩ. Không chỉ trong đời này mà trong vô số kiếp trước. Mỗi khi bạn hại ai, khiến ai khổ, gieo tổn thương một hạt nghiệp đã được gieo xuống. Nếu không được hóa giải, nó sẽ lớn dần rồi trổ quả đúng lúc, đúng duyên. Trả nghiệp không phải là bị ai đó trừng phạt, mà là một quá trình thanh lọc, một cách để nghiệp cũ tan đi, giống như mây đen được gió thổi tan. Khi bạn bị mất mát là bạn đang thanh toán những món nợ vô hình. Khi bạn bị lừa là bạn đang trả lại điều gì đó bạn từng lấy của ai đó. Khi bạn bị tổn thương là bạn đang cảm nhận lại nỗi đau mà mình từng vô tình gieo cho ai. Đau nhưng không phải oan, buồn nhưng không vô nghĩa. Khi bạn đau khổ là bạn đang giảm nghiệp xấu. Khi bạn nhẫn nhịn là bạn đang không tạo nghiệp mới. Cái đẹp của luật nhân quả là ở chỗ nó công bằng đến kỳ lạ. Không ai trốn được, nhưng cũng không ai bị quên lãng. Vậy chuyển hóa nghiệp nặng ra sao? Không phải cứ ngồi cầu xin là nghiệp sẽ tan. Không phải cứ tụng kinh là nghiệp sẽ biến mất. Tụng kinh là để hiểu, để quán chiếu, để sửa mình. Còn chuyển nghiệp thật sự phải bắt đầu từ việc thay đổi tâm thức. Thay vì oán, hãy hiểu. Thay vì giận, hãy quán chiếu. Thay vì đổ lỗi, hãy lắng nghe mình đã gieo gì trong quá khứ. Hiểu là ánh sáng đầu tiên. Khi bạn hiểu, bạn không còn oán người, trách đời. Bạn biết rằng không ai làm khổ bạn cả nghiệp bạn tự kéo về. Bạn chấp nhận nhưng không cam chịu. Bạn đau nhưng không tuyệt vọng. Quán chiếu là soi sáng tâm mình. Mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, hãy tự hỏi nó sẽ gieo ra điều gì. Hận thù sẽ nối dài oán hận. Căm ghét sẽ hút về thêm bóng tối. Nhưng một cái nhìn từ bi sẽ ngắt đứt chuỗi luân hồi. Nhẫn là tấm khiên hộ thân. Bạn càng nhẫn nghiệp càng tan. Bạn càng nhịn đời càng sáng. Bởi vì khi không phản ứng, bạn không nối dài nghiệp xấu. Từ bi là liều thuốc giải. Bạn càng yêu thương, bạn càng nhẹ lòng. Bạn càng tha thứ, bạn càng được giải thoát. Một lời xin lỗi từ trái tim có thể hóa giải hàng năm tháng thù hận. Một bữa cơm bố thí có thể cứu được một đời người đói khát. Một suy nghĩ an lành mỗi ngày có thể tích đủ phước báu cho muôn đời sau. Buông xả là tự giải cứu mình. Hãy buông đi những gì không còn cần giữ. Buông giận, buông oán, buông tổn thương. Buông không phải là để mất, mà là để trở về với chính mình. Có thể bạn đang gánh một nghiệp rất nặng, nên bạn mới khổ đến vậy. Nhưng bạn biết không, nếu bạn đủ tỉnh, nghiệp nặng có thể trả bằng cái nhẹ. Nếu bạn biết tu sửa, biết yêu thương, biết hóa giải, thì những gì lẽ ra bạn phải đau suốt cả đời sẽ chỉ là một thoáng mây bay qua. Nghiệp không phải là số phận, mà là bài học. Ai học được người đó giải thoát. Ai buông bỏ người đó được nhẹ nhàng. Trả nghiệp là cơ hội để bạn bắt đầu lại một cách sạch sẽ, thanh thản. Chuyển nghiệp chính là món quà bạn tặng lại cho chính mình. Và một ngày nào đó, khi bạn nhìn lại, bạn sẽ biết không phải ai làm khổ bạn, mà chính nghiệp bạn từng gieo đang dạy bạn trưởng thành. Cuộc đời không cần quá nhiều thứ để hạnh phúc. Chỉ cần một tâm hồn yên tĩnh, một trái tim biết hiểu, một đôi tay nhẹ nhàng buông và một ánh nhìn biết thương. 4 bước đơn giản nhưng có thể đưa bạn đi qua cả biển khổ trần gian mà không bị nhấn chìm. Thiền là để trở về chính mình. Một ngày chỉ cần 10 phút. Không cần lên núi, không cần vào chùa, không cần ngồi thật lâu. Chỉ cần bạn ngồi yên, nhắm mắt lại, buông hết suy nghĩ, buông hết những điều bạn đang cố nắm giữ. Chỉ còn lại hơi thở. Hơi thở là sợi chỉ nối giữa thân và tâm. Nó luôn ở đó, âm thầm và vững chãi. Bạn càng theo dõi hơi thở, bạn càng chạm được vào sự sống nhiệm màu. Tâm bạn sẽ thôi lang thang và trở về nhà, trở về chính bạn. Trong khoảnh khắc ấy, bạn không còn bị quá khứ kéo lại, không bị tương lai cuốn đi. Bạn chỉ có giây phút hiện tại, và điều đó là đủ. Giữa bao nhiêu lo toan, chỉ 10 phút mỗi ngày như thế, bạn sẽ thấy tâm mình có một vùng trời bình an. Không ai có thể chạm tới, không ai có thể lấy mất. Hiểu là để không còn khổ. Khi không hiểu ta oán, khi hiểu ta thương. Người ta làm mình tổn thương,
là vì họ cũng đang tổn thương. Người ta lạnh nhạt là vì họ chưa đủ bình yên để yêu thương người khác. Bạn càng hiểu, bạn càng bớt trách móc. Hiểu bản thân để biết điều gì khiến mình tổn thương, điều gì làm mình hạnh phúc. Không cố ép bản thân phải giống ai, không còn sống để làm hài lòng ai. Bạn tự biết giới hạn, biết điều gì là đủ, điều gì cần sửa đổi. Hiểu người khác để cảm thông, không còn trách ai không hiểu mình, vì có thể họ cũng đang gồng gánh nỗi đau riêng. Hiểu vô thường là để nhẹ lòng, mọi thứ rồi sẽ đổi thay. Người bạn yêu hôm nay có thể sẽ đi xa. Công việc bạn giữ hôm nay có thể sẽ thay đổi. Sức khỏe, tiền tài, danh vọng đều chỉ là tạm thời. Chính sự hiểu biết này khiến ta thôi cố chấp, thôi hơn thua, thôi giành giật, và bắt đầu học cách buông một cách dịu dàng. Buông là để sống nhẹ. Đôi khi, thứ khiến ta mệt không phải là hoàn cảnh, mà là những gì ta đang nắm trong tâm. Một nỗi giận cũ, một mối quan hệ đã tàn, một kỳ vọng không thành. Bạn càng giữ nó càng nặng. Bạn càng cố, nó càng khiến bạn rơi sâu vào hố thẳm. Buông không có nghĩa là thua. Buông không phải vì yếu đuối. Buông là vì bạn đã hiểu rằng giữ mãi một điều không thuộc về mình chỉ khiến tâm hồn thêm trĩu nặng. Buông người không thương mình để mở lòng đón người thật sự cần mình. Buông nỗi giận đã qua để tâm không bị nung nấu mỗi ngày. Buông kỳ vọng để tận hưởng hiện tại, không còn thất vọng. Buông là nghệ thuật của người mạnh mẽ, là hành động của người trưởng thành. Người càng nhẹ lòng, phước báu càng dày, tâm càng rỗng, an vui càng đầy. Thương là để kết nối với mọi chúng sinh. Thương là bước cuối cùng, cũng là bước cao nhất. Thương không có nghĩa là dính mắc hay níu kéo. Thương là biết rằng ai trong đời cũng mang một nỗi đau, và mình không cần làm đau thêm nữa. Người thương mình biết ơn. Người không thương mình học bài học. Không còn giận, không còn trách. Tình thương là thứ duy nhất, càng cho đi lại càng đầy. Càng biết thương bạn càng thu hút người biết yêu thương. Càng yêu thương bạn càng được bảo vệ bởi ánh sáng từ bi. Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ nhất. Mỉm cười với người lạ, nói một lời ấm áp với người thân, tha thứ cho người từng làm bạn khổ, cầu nguyện cho những người bạn không ưa cũng được sống an lành. Bởi vì thương là cách bạn gieo phước cho chính mình, là cách bạn chữa lành cho đời, và là cách bạn bước ra khỏi khổ đau. Thiền để tỉnh, hiểu để bớt khổ, buông để sống nhẹ, thương để sống đẹp. Hành trình sống an vui không bắt đầu bằng việc thay đổi thế giới, mà là thay đổi cách bạn nhìn, cách bạn cảm, cách bạn sống. Bạn không cần đợi đến khi đời mình hết khổ mới bắt đầu hạnh phúc, mà hãy bắt đầu hạnh phúc từ chính giây phút bạn nhắm mắt, buông lòng và mở trái tim ra thương. Câu chuyện người đàn ông gánh nỗi đau suốt 20 năm và một lần buông khiến ông bật khóc như trẻ nhỏ. Ông là một thầy giáo cũ, từng sống rất hiền lành, ngay thẳng. 20 năm trước, ông bị một người bạn thân hãm hại, vu oan, khiến ông mất danh dự, mất việc, mất luôn cả lòng tin vào con người. Từ một người vui vẻ, ông dần sống khép kín, không còn tin ai, không còn cười, không còn viết thơ. Thứ ông từng yêu tha thiết, ông gánh trong lòng nỗi uất ức suốt 20 năm. Mỗi khi nhắc lại, mắt ông đỏ hoe, giọng run run, như thể vết thương ấy vừa mới xảy ra hôm qua. Rồi một ngày, sau một buổi nghe pháp thoại về buông xả nghiệp cũ, ông tìm đến thiền. Ban đầu chỉ là vài phút ngồi yên trong hoài nghi, nhưng rồi từng ngày khi nhắm mắt lại, ông bắt đầu thấy những hình ảnh xưa cũ ùa về như một cuốn phim quay chậm. Ông thấy ánh mắt bạn mình ngày ấy. Ông thấy sự tức giận, sự tổn thương của chính mình. Nhưng điều kỳ lạ là càng thiền, ông lại càng thấy rõ người bạn kia cũng là một con người đầy tổn thương. Cũng có thể anh ta làm điều đó trong một phút yếu lòng. Cũng có thể anh ta hối hận suốt cả đời mà không dám nói lời xin lỗi. Và ông đã gánh nỗi oán trách ấy như một hòn đá trong tim suốt 20 năm. Không ai bắt, không ai ép, chỉ là ông không biết cách đặt nó xuống. Một buổi sáng, khi đang thiền, ông bật khóc như một đứa trẻ. Lần đầu tiên sau 20 năm, nước mắt ông rơi không phải vì tức giận mà vì tha thứ.
Ông không viết thư xin lỗi, không tìm lại bạn cũ, chỉ lặng lẽ viết vào nhật ký một dòng: tôi tha thứ cho anh, và tôi cũng tha thứ cho chính tôi. Hôm đó, ông cười, một nụ cười nhẹ như gió thoảng. Người thân ông nói, mắt bố như sáng lên, như thể vừa gỡ xuống một chiếc mặt nạ nặng nề bao năm. Từ đó, ông quay lại viết thơ. Từng vết thương hóa thành câu chữ, từng giọt nước mắt hóa thành sự cảm thông. Buông không phải là quên đi, buông là thôi để vết thương điều khiển cuộc sống của mình, là chọn sống nhẹ nhàng hơn là sống trong oán hận. Nếu ông ấy có thể buông được sau 20 năm, bạn cũng có thể bắt đầu ngay từ hôm nay, từ chính vết đau bạn đang gánh. Chỉ cần bạn chịu ngồi yên một lúc với chính mình, biết nhìn sâu vào tổn thương và thương nó như một phần của hành trình sống. Đời người không cần có quá nhiều thứ, chỉ cần một tâm hồn biết buông xả, một trái tim biết yêu thương. Ai trong chúng ta cũng từng là một đứa trẻ hồn nhiên, rồi cuộc sống lớn lên trong ta bằng những mong cầu, áp lực, hơn thua và tổn thương. Mỗi vết thương một lần khiến tim ta đóng lại. Mỗi lần cố nắm giữ là một lần tâm thêm trĩu nặng. Nhưng có một điều kỳ diệu mà ít ai để ý: càng nhẹ tâm đời càng an vui, càng biết buông phước báu càng đến. Phiền não không đến từ bên ngoài, nó đến từ chính nội tâm chưa được chữa lành. Người khác có thể làm ta tổn thương, nhưng chính ta mới là người giữ tổn thương đó lại hay buông nó xuống. Có người bị nói xấu một lần, nhớ cả đời. Có người bị phản bội, giữ mãi hận thù suốt nhiều năm trời. Và chính phiền não ấy mới là thứ tàn phá bản thân, chứ không phải kẻ đã làm mình tổn thương. Phiền não như một chiếc gông vô hình, càng ôm càng đau, càng giữ càng nặng. Nhưng chỉ cần buông tay một chút, bạn sẽ thấy lòng mình rộng hơn cả bầu trời. Người càng cố chấp càng không thể học thêm điều gì. Họ bám víu vào cái đúng của mình mà bỏ qua bao nhiêu cơ hội trưởng thành. Cố chấp biến ta thành đá, không biết mềm, không biết linh hoạt, không thể thấu hiểu. Nhưng khi ta buông đi cái tôi, buông đi nhu cầu phải hơn người, phải thắng, phải được khen, tâm ta mở ra như dòng nước. Nước thì trôi được qua mọi địa hình. Và chính tâm không cố chấp là mảnh đất màu mỡ cho trí tuệ nảy mầm. Hận ai đó cũng giống như uống thuốc độc rồi mong người kia đăng xuất khỏi thế gian. Oán trách ai đó là lấy một mũi dao cứ vào tim mình mỗi ngày. Bạn không cần chờ người khác xin lỗi thì mới tha thứ. Tha thứ là món quà bạn tặng cho chính mình. Tha thứ không phải vì người kia xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được bình yên. Khi buông bỏ được thù hận, bạn sẽ ngạc nhiên vì cơ thể nhẹ đi, gương mặt sáng ra, tâm trí bớt loạn. Bệnh tật cũng từ từ thuyên giảm, vì tâm an thì thân khỏe. Yêu thương là phép màu chữa lành sâu nhất. Có người đi khắp thế gian tìm thuốc trị lành tâm, nhưng không biết rằng thứ chữa lành tốt nhất chính là lòng yêu thương. Yêu chính mình để thôi tự trách, thôi so sánh, thôi hủy hoại bản thân. Yêu người khác để mở ra sự kết nối, bao dung và cảm thông. Yêu thương không có nghĩa là yếu đuối, mà là sức mạnh dịu dàng nhất làm tan mọi sự khổ đau. Khi bạn thương một người, bạn không muốn tổn hại họ. Khi bạn thương cả nhân sinh, bạn tự nhiên không muốn tạo thêm nghiệp. Và từ đó, đời bạn bước vào một chuỗi những vòng tròn thiện lành, mát dịu. Khi buông, bạn sẽ nhận lại gì? Không phải vật chất, không phải sự tán thưởng, không phải ánh hào quang nhất thời, mà là phước báu đến từ việc hành thiện, buông xả, không sân hận, an vui đến từ tâm nhẹ, sống đúng với lẽ đạo. Sức khỏe khi tâm sạch, khí huyết lưu thông, thân thể an lành. Bình yên không đến từ bên ngoài, mà từ từng khoảnh khắc bạn sống tỉnh thức. Một ly nước bẩn chỉ cần đổ đi mới có chỗ đón nước trong. Một tâm hồn nặng nề chỉ cần buông xuống mới có thể bước tiếp. Cuối cùng, không ai có thể sống thay cuộc đời bạn, không ai có thể buông thay bạn, cũng không ai có thể thương chính bạn bằng chính bạn. Hãy chọn sống nhẹ nhàng hơn, chọn sống yêu thương hơn, và chọn sống có mặt trọn vẹn trong từng phút giây hiện tại. Vì đó là cánh cửa dẫn đến phước báu, an vui và một đời người không hoài phí. Chúng tôi rất vui khi các bạn ghé thăm kênh Triết Cổ Nhân.
Mong rằng nếu nội dung này hữu ích thì hãy bấm nút đăng ký kênh của chúng tôi để hàng ngày nghe nhiều bài học hay và sâu sắc. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.